đúng không? Bạn có đùi hay bạn hai đùi? 엄마. lúc xem market 팍팍팍. chị ơi. bà chị bao nhiêu tiền? bà chị bao nhiêu tiền? 시장 가면은 고기 파는 분들이 이렇게 파는데 남동생이랑 저러고 있으니까 진짜 시장 상인 같습니다. 그거 여기야. 여기. Cứ lộn ra đi. Đây cầm đây. Đấy, có cái gì đâu. Mùi lắm. Không vui chứ mày bỏ là không lộn thì có mà. Cái này thì phải lộn. Đéo ai ăn nổi. Và cái nào cũng phải lộn hết đấy. Đó, để đi này có bớt cái này ra. Đấy, thấy chưa? Đấy, cái là bớt muối. Muối tí lộn. Cái này chưa mà, chưa lộn rồi. Cái này ta mày lộn rồi. Cái này cũng... Cái này lộn rồi, cái này chưa. Cái này chưa à? Cô làm vừa ăn nhiều tiết thế? Không, sao đây? Nhiều tiết quá không bố? Ít rau quá. Cho nhiều đấy thì tính ra Ra. đi vào đây ăn cơm luôn. Bữa ăn cơm mà. Bà ơi, quên lên nhá. Mới tiêm đi. Mở lên có bánh của cháu nhé, mình ăn sữa thịt. Bánh cơm nè. Thôi mà đi về đi cả nhà ăn cơm nhá mà. Thôi đừng nướng vội em ơi, để nướng thịt nó ăn đã. Còn nhiều nướng lắm này. Tên về 좋아요. Không, biết cái thịt bỏ ấy ngồi gần đây mà uống vừa ăn vừa nướng mới ngon. Rồi. Mẹ nó bảo là Em ở trên. Ngồi gần lại đây. con thích ở đây. Vừa nướng. Con thích ở đây. Ui rồi. Không, cái này nè. Quân ơi. Cái này vô cho anh. Quân ơi là bố cô như sâu Quân ơi. Vì có anh kéo lên đây thì bố con mình sẽ ăn nướng cái này chứ mà bố con mình nhà thì
Trâm nó nói là có con thì mới nướng cái đồ này mới được ăn. Đồ này là con nướng này, con nướng cái đồ này này. Con rể nướng ok ạ. Cảm ơn mẹ. À, nó chắc không biết nó gì cả. Cái này á, cái này là nó cứng đúng không? Cái này phải bẻ cái này rút cái này ra. Cái có nhiều đỗ nhiều nhân nha bà. Nhiều lắm. Cái gì nhỉ? Ba người không. Rất nhiều. Chậu to nhà mình đâu? À, cái chậu mà bà em được rác này còn là khó. Sợ sao có mọi thứ tới bà với. Miền Nam quê nhà người gọi đánh tiếp. Đánh tiếp chứ không mình biết như này. Bây giờ đi được, không về được mà. Giờ đi cũng đi được. Đi kiếm chồng khác ai mới về. Không nghĩ các bạn giờ nó về Việt Nam không về được. Nó về không về được. Nói lúc đầu trên đi kêu cái gì ngày. Dịch bệnh không về được mà. Mấy chứ nhớ thôi nhặt về. Ôi dồi ôi, nhà chưa đã. Bà bán khắp nhà mà. Thế, người kia chuyên ngồi đây, ngồi đây bán bò cái nhà mà. Em chữa tủ được riêng bao nhiêu xong rồi đổ đây mà đây mặt này mũi. Đây, chị em đây thì chị chết. Nhà cháu có nó đổ khắp lưới tứ lung tung bắn vào mặt này. Thế là chắc chắn thấy nổ đâu. Mẹ cháu cũng cười vì nó bắn cả vào mặt coi như là như kiểu máu ấy. Lúc rồi tôi cào xương. Nó bảo cẩn thận những xương là nhiều cái đó là cái rồi cái đó là cái lòng non nữa mà chứ không phải cái thực già. Cái thực già nó bỏ đi rồi nó bỏ hôi. Cái lòng non nhưng mà nó bé thế chứ còn cái thực già nó to bằng bắp tay này này. Are you ready? Mà mẹ rồi cái thằng nó không biết làm cái gì đâu. Biết, nó chỉ nó cho nó làm đi kiếm tiền thì mới đâu người xem. Thì mới đâu người xem YouTube để ngu á. Rồi nó làm ra tiền là được rồi. Chị với mấy. Ai xem là bố khóa cứ cổ xe đi ngồi tất ở trên này lấy hết mấy cái xe ngoài kia kìa. Chiều ấy. Bà thế nó bảo từ cái nó càng cái gì tốt rồi nè. Chỉ mấy ngày còn thể ăn ngon hơn là mình. Cái gì đây ngon hơn là cái mà mình ăn hơn là bác ạ. Con này chỗ đây con ăn nè đấy. Con chứ bố đấy con ăn nè đấy. Bà đang nấu bánh à? Nay đi nấu thịt.